bơm để lắp bơm nhá. Lắp bơm thủy lực của em Cobeco. Đấy. Lắp bơm thủy lực cho con này bằng thôi nhá. Đấy, xong sửa bơm bây giờ đấy. Cáp mềm mà để cầu lên để lắp. Phải để cho nó bằng lúc đấy mình điều chỉnh. Dây dài quá. Thôi, đi thôi. Phải đi. Ra quá. Ra này anh ơi. Ra này.
để cháu tự đặt. Đây rồi ra đây. Ôi. Để ốc giá vào. Không biết con nào. Đây. Phải đâu. Phai. Cái kéo này. Phải tí nữa. Không được rồi đấy. Em ơi. Đây, cái kéo này. Được cái nào? Đây, trong bà ba lô này. Ốc đâu. Ba lô thì rồi, cho vào đây. Ủa này, em mời tôi viết em. Đâu? Đấy, tôi viết vàng ấy. Tôi viết vàng đi em ơi, này đéo vừa. Cái bật bẩn đấy, bật trong đấy. Đây. Đâu còn ốc ở dưới anh, trường cái vặn dưới. Anh Trường ơi, anh ra anh lấy cho em cái khẩu súng với cái khẩu 17. Đây. Sổ súng kìa. Súng đấy. Tháo cái đầu ra. Bỏ một lát con ốc vào đây xem nào. Nổ mìn á. Tạm thời đi nấu để nổ mìn.